Gì đau không? À. Ok. Rồi bây giờ dựng nha. Dựng qua được là mừng nha cả nhà. Rồi qua coi. Chân kia ngay ra. Rồi bây giờ qua nha. Rồi qua coi, tự qua coi. Thầy buông nha. Qua. Quên sao? Qua đừng có qua lại gì nè. Dựng được rồi. Qua bển coi, qua mạnh qua bển coi. Trời ơi, được rồi cả nhà ơi. Mừng quá. Có lực rồi nè. Qua mạnh bển coi, sau bển coi. Trời ơi, thôi được rồi. Qua lại gì nè. Qua lại đi. Qua lại. Mạnh đi. Đúng rồi, có lực rồi. Thôi được rồi. Vui không? Vui. Rồi tới cái giò. Rồi tụi ông đẩy ba xích vô trong chút coi. Đẩy cái này nè. Cho ba nằm xích trong chút. Đúng rồi. Được chưa? Rồi được rồi. Nằm vậy được không cô Huệ? Cái giò ngay ra nè. Cho ngay ra luôn. Vì là gái ông đi làm dễ hả? Này ơi. Giò cẳng gì cứng ngắc. Dạ nói giờ đóng gì chính rồi đấy. Gì đó hả? Chứ sao? Cha mẹ gì tụi con lo chứ sao? Cái bệnh như cô Huệ này là tốn tiền dữ lắm. Đúng không? Hả? Tốn tiền mà không hết nữa. Mang mấy cái bệnh này là tốn mà hôi là tốn vàng cây á. Phải không? Gì đâu cô Huệ? Gì? Không. Im rồi cả nhà. Rồi ngay ra coi. Trời ơi ngay rồi cả nhà. Ngay băng luôn nha. Nó để dễ gì? Vừa buông ra vậy lại giật lên nè. Nó cứng ngắc ha. Giật lên nè. Nó cò quéo hả? Khó kéo lại liền. Rồi. Vừa để ngay ra lại giật lên liền nè. Buông tay liệt lên nè. Nó quéo vô. Giật lên vậy nè. Giật lên là quéo vô. Kéo ra là không thẳng nha. Không thẳng. Kéo ra buông ra là quéo vô. Nè bây giờ là ra luôn rồi nè. Thấy chưa? Ra cả nhà ơi.